Tương tự như nhiều newbie khác, Mel của Faker có pha tự hủy khiến fan bật cười. Sau khi được ra mắt trên các máy chủ chính thức, Mel được coi như một trong những vị tướng cực kỳ khó chịu trong Liên minh huyền thoại và sở hữu tỷ lệ cấm số 1 thế giới. Tuy nhiên, vì là một vị tướng mới nên không phải ai cũng có thể sử dụng thuần thục vị tướng này trong một thời gian ngắn. Bởi ngay cả Quỷ Vương Bất Tử cũng có tình huống tự hủy khi sử dụng Mel tại LCK. Chi tiết hơn về tình huống này, trong ván 3 giữa T1 và HLE trong ngày thi đấu vừa qua, Faker đã có tình huống phản quang chiết kính, W, cú bắt, E2 của Sylas trong tay Zeka. Mà khi ấy, Zeka đang đứng trong trụ của mình, vậy nên Faker đã vô tình bay thẳng vào trụ đối phương một cách bất đắc dĩ. Tình huống này không chỉ khiến khán giả bật cười, mà đến chính Zeka cũng không giấu nổi nụ cười trước tình huống khó đỡ của Faker. Sau tình huống này, cộng đồng game thủ có thể nhận ra Mel là một vị tướng vô cùng tiềm năng nhưng cũng tồn tại không ít rủi ro nếu không sử dụng phản quang chiết kính đúng nơi đúng lúc.